Xin chào các bạn đã trở lại với phân tích game. Gần đây có một số lượng lớn những bạn gửi mail yêu cầu mình phân tích một tựa game mới mang phong cách vũ trụ của Frambo. Nó rất bí ẩn, rất tâm lý và cũng rất hack não. Đó là theo những gì các bạn nói trên mail. Nên ở video này mình sẽ thực hiện yêu cầu đó. Và ở video này chúng ta sẽ cùng phân tích cốt truyện và vũ trụ bên trong tựa game Little Miss Fortune. Phát triển và phát hành bởi Q Monday và ra mắt vào 18 tháng 9 năm 2019. Dựa theo vũ trụ của trò chơi Frambo, Little Miss Fortune với lối chơi point and click và phong cách phiêu lưu tâm lý pha một chút kinh dị kỳ quặc, kể về một cô bé 8 tuổi tham gia một chuỗi các trò chơi được dẫn dắt bởi một giọng nói trong đầu của cô. Những trò chơi đưa Miss Fortune vào một chuyến hành trình khám phá các địa điểm và sinh vật kỳ lạ với mục đích là để đạt được phần thưởng cuối cùng là hạnh phúc vĩnh cửu, và Miss Fortune cần nó để dành tặng cho mẹ của cô. Mở đầu trò chơi, chúng ta sẽ được một giọng nói giới thiệu về Miss Fortune, một đứa trẻ tuyệt vời được sinh ra trong một gia đình không mấy tuyệt vời cho lắm. Đồng thời giọng nói này còn cho ta biết rằng Miss Fortune sẽ chết vào ngày hôm nay. Có một điều thú vị là Miss Fortune cũng nghe được giọng nói và đặt tên cho nó là Mr. Void. Và Mr. Void thỏa thuận rằng nếu như cô tham gia trò chơi của ông ta đến cuối cùng, cô sẽ nhận được phần thưởng là hạnh phúc vĩnh cửu. Cô nhanh chóng đồng ý. Bây giờ mình sẽ tóm tắt sơ nội dung của trò chơi, nhưng hãy nhớ đây là một tựa game có nhiều lựa chọn và mỗi lựa chọn sẽ dẫn đến các sự kiện khác nhau. Nhưng cho dù lựa chọn thế nào thì nó cũng không hề thay đổi các sự kiện chính. Với sự dẫn dắt của Mr. Void, Miss Fortune bắt đầu chuyến hành trình. Trước khi rời khỏi nhà, Miss Fortune được gợi ý cầm theo một bình kim tuyến và những món đồ chơi. Điều đặc biệt của bình kim tuyến là mỗi khi Miss Fortune nhìn thấy điều gì đó tồi tệ, cô sẽ ném bình kim tuyến vào và khiến nó trở nên bớt tồi tệ hơn. Chúng ta còn được Miss Fortune kể về gia đình của cô, những người bạn và chú cáo Benjamin. Trước khi bước qua đường và bắt đầu cuộc phiêu lưu, Mr. Void đã nhắc Miss Fortune rằng chuyến hành trình này sẽ dẫn cô đến rất nhiều lựa chọn. Những lựa chọn này không hề có đúng hoặc sai, nhưng luôn đem lại hậu quả. Và khi chuyến hành trình kết thúc, cô sẽ tìm thấy được hạnh phúc vĩnh cửu. Miss Fortune nhận lời và bước qua đường, nhưng khi đứng giữa con đường thì khung cảnh hoang tàn lại xuất hiện, và lần này Miss Fortune nhìn thấy có một con quái vật đang tiến gần đến cô. Đột nhiên mọi thứ trở lại bình thường, ngay cả Mr. Void cũng không hề nhận thấy điều gì vừa xảy ra. Đi tiếp một đoạn thì Miss Fortune nhìn thấy một con chó, và khi đang chơi với nó thì cành cây rơi xuống và đè chết nó. Mr. Void đề nghị Miss Fortune đi đến nhà của Georgie, chủ nhân của con chó, để tham gia bữa tiệc, đồng thời nói thật về tai nạn vừa xảy ra. Khi đến gần một hồ nước đầy rác, Miss Fortune bị một đàn quạ mang đi, nhưng cô đã sử dụng kim tuyến ném vào con quạ và rơi xuống. Đi tiếp đến nhà của Georgie thì một sự việc kinh hoàng xảy ra. Georgie đã treo cổ. Nhận ra bữa tiệc đã kết thúc, Mr. Void đề nghị Miss Fortune tiếp tục hướng vào rừng để tìm hạnh phúc vĩnh cửu. Tiến vào khu rừng, Miss Fortune chui vào một cái hang và bên trong có cả một hộp đêm dành cho hamster. Vào sâu hơn, cô còn thấy cả một băng cướp đang chế thứ gì đó. Rời khỏi hang bằng đường cống ngầm, Miss Fortune vào được thành phố. Tại đó, cô nhìn thấy có rất nhiều những thông báo mất tích. Đi tiếp một đoạn đến nghĩa địa thú cưng. Tại đây, Mr. Void đã đưa cho Miss Fortune một cái xẻng và gợi ý rằng hạnh phúc vĩnh cửu được giấu bên dưới ngôi mộ của một chú cá vàng. Miss Fortune đã tìm thấy chiếc hộp chứa phần thưởng, nhưng khi mở ra, bên trong là một thông điệp ghi rằng chú cáo Benjamin đã trộm mất nó. Mr. Void đề nghị Miss Fortune đi tìm Benjamin để giành lại phần thưởng. Khi gần rời khỏi nghĩa địa, cô nhìn thấy chú cáo Benjamin. Benjamin bỏ chạy và cô đã đuổi theo. Mr. Void kêu cô nhảy xuống một cái hố được cho là nơi Benjamin giấu phần thưởng. Tại đó, Miss Fortune tìm được một loại thuốc xịt cáo, và ngay bên trong là Benjamin đang cố đào thứ gì đó. Và như mọi lần, Benjamin tiếp tục bỏ chạy và hất ngã Miss Fortune. Khi tỉnh dậy, cô nhìn thấy mình đang ở trung tâm thành phố. Mr. Void đề nghị rằng cô sẽ bắt xe buýt đến sở thú để tìm người anh em sói của chú cáo Benjamin, nhằm hỏi thăm nơi ở cậu ta. Đột nhập vào sở thú và mở khóa chuồng sói, Miss Fortune biết được địa chỉ nhà của Benjamin. Và theo lời của Mr. Void, để đến được đó, cần phải đi thuyền từ khu hội chợ. Trong khu hội chợ thì Miss Fortune tham gia những trò chơi. Rời khỏi khu hội chợ, Miss Fortune bước lên một con thuyền được lái bằng một bộ xương. Khi thuyền cập bờ, Miss Fortune bắt đầu đi tìm nhà của Benjamin. Hình ảnh về con quái vật xuất hiện, cô lại chạy trốn, vấp ngã và Benjamin đã đỡ cô dậy. Nhưng kỳ lạ là sau đó cô ta lại chạy đi. Miss Fortune đuổi theo và cô đã xém đạp phải một cái bẫy gấu. Đến được nhà của Benjamin, cô đã gặp Benjamin và cậu ta cho cô xem một cuốn nhật ký. Miss Fortune nhận ra chú cáo Benjamin là một hộ vệ từ thực tại thứ tư, được cử đến thực tại thứ ba để tìm kiếm những đứa trẻ mất tích. Sự mất tích này xảy ra khi những đứa trẻ tham gia các trò chơi được tạo bởi những kẻ ký sinh, và Mr. Void là một trong những kẻ đó. Bỗng nhiên một giọng nói ghê rợn chen ngang. Benjamin bỏ chạy và Miss Fortune đuổi theo. Sau khi mất dấu Benjamin, Miss Fortune quyết định trở về nhà. Trên đường về, cô nhận ra những tờ giấy cảnh báo và những con búp bê rơm là do Benjamin tạo ra để cảnh báo cho cô ngay từ đầu. Về đến nhà, Miss Fortune tìm mẹ và Benjamin nhưng không có ai ở đó.
Mr. Void cất tiếng và đề nghị Miss Fortune tham gia trò chơi của ông ta. Đổi lại, cô sẽ được gặp lại mẹ và Benjamin. Miss Fortune nhận lời và mọi thứ trở lại như ban đầu. Nhưng lần này, cô tham gia trò chơi một cách hơi hợt và điều đó khiến Mr. Void tức giận. Ông ta hủy trò chơi và đuổi theo Miss Fortune. Mr. Void đã tìm thấy cô và lúc này ông ta hiện nguyên hình trở thành con quái vật mà cô đã gặp trong những ảo ảnh. Quái vật muốn bắt Miss Fortune để tiếp tục vòng lặp trò chơi của hắn. Nhưng may mắn, Benjamin xuất hiện, sử dụng cổ trượng để giải phóng ảo giác của con quái vật. Mọi thứ biến mất, quang cảnh căn phòng xuất hiện. Miss Fortune tỉnh lại, bước ra ngoài để tìm Benjamin. Và cô đã chứng kiến một khung cảnh kinh hoàng. Một vụ tai nạn chết người đã xảy ra ngay trước nhà của Miss Fortune. Và nạn nhân của vụ tai nạn cũng chính là cô. Lúc này cô nhớ lại mọi thứ và chấp nhận sự thật rằng mình đã chết. Benjamin xuất hiện, an ủi Miss Fortune và cậu ta mở cửa cổng không gian để dắt Miss Fortune về thực tại thứ tư, nơi dành cho người chết. Trên đường đi, cô gặp lại con chó của Jerry và những sinh vật kỳ lạ. Nhưng nếu bạn đã chơi Framebow, sẽ biết chúng là những sinh vật của các cõi thực tại khác nhau trong trò chơi này. Đến bờ vực, Miss Fortune rung chiếc chuông và những tia sáng phát ra từ trái tim cô, đốt cháy những viên ngọc trên cành cây khô. Chiếc cầu đá xuất hiện, dẫn vào một hang động bí ẩn. Một bộ xương mang giọng nói của người phụ nữ dẫn Miss Fortune vào bên trong. Nếu bạn thu thập đủ những tia sáng và đốt cháy tất cả những viên ngọc trên cành cây khô, chúng ta sẽ nhận được một đoạn cutscene rằng những tia sáng này kết hợp lại và sưởi ấm trái tim của người mẹ, khiến cô ta gỡ bỏ mặt nạ và nở một nụ cười nhẹ trong khi đang hướng mắt lên bầu trời. Và đó là tóm tắt sơ về cốt truyện của Little Miss Fortune. Bây giờ chúng ta sẽ thu thập và phân tích các thông tin của trò chơi. Dựa theo những thông tin trong giai đoạn cuối của trò chơi, chúng ta có lẽ cũng đã hiểu sơ về những tình tiết, sự việc và bản chất của các nhân vật. Và nếu các bạn đã xem qua video phân tích cốt truyện Framebow, bạn sẽ dễ nhận biết về vũ trụ hiện hữu 5 cõi thực tại cốt lõi mà trò chơi nhắc đến. Nếu các bạn thường xuyên theo dõi phân tích game và cùng phân tích game trải qua nhiều những vũ trụ và thực tại khác nhau, thì vũ trụ trong Little Miss Fortune khá rõ ràng. Nhưng hãy nhớ là tuy áp dụng cùng một lý thuyết vũ trụ, nhưng Framebow và Little Miss Fortune là hai bức tranh khác nhau. Chúng ta sẽ phân tích từng thứ một. Đầu tiên mình sẽ nhắc lại một chút về 5 cõi thực tại cốt lõi. Dựa theo lý thuyết về các thực tại trong Framebow, có 5 cõi thực tại song song và cần thiết. Cõi thứ nhất là ánh sáng, cõi thứ hai là sự sống, cõi thứ ba là thế giới loài người, cõi thứ tư là sự chết và cõi thứ năm là bóng tối. Theo lý thuyết, những thực tại này có thể được nhìn thấy khi cá thể con người sở hữu hoặc được kích hoạt khả năng quan sát xuyên qua các thực tại, hay còn gọi là khả năng nhìn thấy siêu thực tại. Các cõi thực tại được đánh số 1, 2 và 4, 5 luôn đối đầu lẫn nhau tại thực tại thứ ba. Và trong Little Miss Fortune, sự kiện này mang tên là Ultra War, dịch ra là cuộc chiến siêu thực. Điều đặc biệt là cuộc chiến này không chỉ đơn giản diễn ra tại cõi thực tại thứ ba, mà nó còn diễn ra trong tâm trí của mỗi cá thể sinh vật có nhận thức nằm trong thực tại này, và mỗi sinh vật sẽ có một cuộc chiến siêu thực khác nhau, tạo ra các kết quả và hậu quả khác nhau. Và trong Little Miss Fortune, cuộc chiến này đã vô tình tạo ra những con quỷ. Những con quỷ này tự tạo cho bản thân chúng một thực tại mới mang tên là The Beyond, hay còn gọi là cõi vô định. Thực tại này được ghép bằng vô số mảnh vỡ từ 5 cõi thực tại cốt lõi, không tuân theo một quy tắc nào. Những con quỷ trong thực tại này tồn tại bằng việc chơi đùa với các linh hồn của những đứa trẻ mà chúng bắt được trong cõi thực tại thứ ba. Những con quỷ tạo ra các ma thuật mê hoặc mà chúng hay gọi là những vòng lặp trò chơi. Những trò chơi thu hút khiến những đứa trẻ thích thú và vô tình rơi vào vòng lặp lẫn quẩn của cõi vô định mà ngay cả chúng cũng không hề hay biết. Bây giờ chúng ta sẽ đến với các nhân vật trong Little Miss Fortune. Bỏ qua các nhân vật ngoài lề, chúng ta sẽ có 3 nhân vật chính: Miss Fortune, chú cáo Benjamin và Mr. Void, mà ở ending chúng ta biết đó chính là con quỷ Mogo. Đầu tiên chúng ta sẽ nói về Miss Fortune. Tên đầy đủ của cô là Miss Fortune Ramirez Hernandez, 8 tuổi, lớn lên trong một gia đình không mấy hòa thuận. Mẹ của cô là vũ công tại quán bar, nghiện thuốc và rượu, trong khi bố là tội phạm thuốc phiện. Trong gia đình, bố mẹ luôn cãi nhau và ngược đãi Miss Fortune. Một vài chi tiết bạo hành trong gia đình, như cô bị bố ném đá vào đầu và người mẹ thì bị đánh đập. Môi trường gia đình như vậy cũng tạo cho Miss Fortune một vài tính cách xấu và đánh mất đi sự trong sáng, nhưng bản chất của cô vẫn tồn tại sự hồn nhiên và ngây thơ. Nhân vật thứ hai là chú cáo Benjamin. Dựa theo thông tin từ cuốn nhật ký và những tài liệu trong chiếc cặp thì Benjamin là sinh viên của trường đại học công nghệ Center City, và Center City chính là tên gọi của cõi thực tại thứ tư, thực tại của cái chết, và tất cả những linh hồn đã chết đều phải trở về đây. Vậy là trong Little Miss Fortune, thực tại thứ tư không hề trống rỗng mà còn có cả hệ thống trường lớp. Nói đơn giản dễ hiểu thì Benjamin là một hộ vệ thực tập từ cõi chết, nhận nhiệm vụ từ cấp trên đi vào thực tại thứ ba nhằm tìm kiếm và dẫn dắt những linh hồn đang lạc trong cõi vô định trở về cõi chết. Chính Benjamin là người đã làm những poster và người rơm để cảnh báo cho Miss Fortune rằng cô đang bị điều khiển. Nhân vật thứ ba là Mogo, con quỷ trong cõi vô định, và Miss Fortune là một trong rất nhiều những nạn nhân của Mogo. Đặc điểm nhận biết ma thuật vòng lặp trò chơi của Mogo theo mình biết là mỗi khi có nhiều quạ xung quanh,
đồng nghĩa với việc chúng ta vẫn đang trong vòng lặp. Những con quạ còn thể hiện cho tai mắt của Morgul, khiến hắn có thể dễ dàng biết và điều khiển tất cả mọi thứ trong cõi vô định. Mục tiêu của Morgul là linh hồn của những đứa trẻ có số phận bất hạnh, ngược đãi hoặc bị lạm dụng. Vậy là ngay từ đầu game, Miss Fortune đã nằm trong ma thuật của Morgul, và cho đến sau cuộc chiến của Benjamin, Miss Fortune mới thoát được ma thuật. Dựa theo những tài liệu thì sự kiện diễn ra trong trò chơi là vòng lặp cuối cùng đánh dấu sự kết thúc ma thuật của Morgul và giải thoát cho Miss Fortune. Nhưng theo mình thấy, dòng thời gian của cốt truyện thì dài hơn rất nhiều. Như ta được biết, những cutscene đầu tiên, Benjamin được cử đi làm nhiệm vụ, và trước khi Morgul giới thiệu Miss Fortune trong trò chơi của hắn, nhật ký của Miss Fortune đã có ghi về Benjamin. Vậy ta có thể khẳng định rằng Miss Fortune và Benjamin đã gặp nhau được một khoảng thời gian, đồng nghĩa với việc Miss Fortune đã lạc vào vòng lặp trò chơi của Morgul từ rất lâu, và cứ sau một vòng lặp, Miss Fortune lại quên mọi thứ, tiếp tục tham gia lại những trò chơi của Morgul và tạo ra vòng lặp mới. Vậy điều khác biệt ở vòng lặp cuối này là gì? Đó chính là do Miss Fortune có thể nghe được giọng nói của Mr. Void, hoặc nói cách khác là giọng của Morgul. Tất cả những vòng lặp trước, mình chắc chắn rằng Miss Fortune không hề nghe được giọng nói của Morgul. Trong trò chơi, chính Morgul cũng tự nhận rằng vòng lặp này có gì đó không ổn. Điều này khẳng định rằng chính hắn cũng không nhớ về những vòng lặp trước đó, và nó tạo nên giả thuyết rằng sự tồn tại của Morgul và cõi vô định phụ thuộc vào tâm trí của Miss Fortune. Mọi thứ trong cõi vô định đều được tạo ra bởi Miss Fortune ngay từ đầu, nhưng điều tồi tệ là cô lại để cho Morgul điều khiển nó. Morgul chính là sản phẩm từ những đau đớn bất hạnh mà Miss Fortune đã trải qua khi còn sống. Trong trận chiến với Morgul, Benjamin đã sử dụng cổ trượng để phá giải ma thuật. Chiếc trượng này có được là do Benjamin sau khi giải thoát được những đứa trẻ khỏi cõi vô định đã được thăng chức lên hộ vệ cấp 2. Điều này cũng đã được ghi trong cuốn nhật ký. Ma thuật của Morgul sau khi biến mất đã mở ra sự thật cho Miss Fortune rằng cô đã gặp tai nạn ngay khi bước qua đường. Khi xuống đến cõi chết, những tia sáng từ trái tim của Miss Fortune thắp sáng lên những viên ngọc. Điều này thể hiện cho việc Miss Fortune trước khi hoàn toàn bước vào cõi chết đã để lại tất cả những niềm vui và hạnh phúc mà cô dành dụm được trong khoảng thời gian ngắn ngủi khi còn sống. Nó giống như việc để có thể đầu thai kiếp sau, bạn phải buông bỏ mọi thứ ở kiếp này. Trong ending bí mật, những tia lửa gộp lại và sưởi ấm trái tim của người mẹ. Điều này thể hiện rằng mong muốn cuối cùng của Miss Fortune đã được thực hiện. Cô đã tặng cho mẹ mình hạnh phúc vĩnh cửu, nhưng có một giả thuyết rằng hạnh phúc này được tạo ra bởi sự tàn nhẫn. Như các bạn đã biết, người mẹ không phải là người đàng hoàng. Uống rượu, hút thuốc, cô ta phớt lờ luôn cả Miss Fortune. Nói cách khác là Miss Fortune trong mắt người mẹ là một gánh nặng. Cô ta còn chịu áp lực từ người chồng tội phạm. Nhưng hãy để ý vào tình tiết cuối, chiếc xe gây tai nạn chính là xe của bố Miss Fortune. Vậy rất có khả năng rằng chính bố của Miss Fortune đã gây ra cái chết của con mình, đồng thời phải ngồi tù. Người mẹ vừa bớt được gánh nặng, vừa giảm được sự áp lực, và bây giờ cô được tự do đúng nghĩa. Và đó là giả thuyết của Fortis Game cho cốt truyện của tựa game Little Miss Fortune. Nếu có gì không hợp lý hoặc sai sót, các bạn hãy comment ngay phía dưới nha. Và hãy nhớ những gì mình nói trong video chỉ là giả thuyết thôi. Đừng quên bỏ lại một like, share và theo dõi cho Fortis Game. Mình là Zino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nha.